từ đôi bàn tay em, từ những bao chặt bao cung bậc đàn sen, từ lời ru em đẹp cùng lời son sắt, nghe tiếng khen trao duyên chẳng thể nào đứng yên. Đêm thành phố của tiếng cồng chiêng lên thắp sang muôn bản làng, nhanh chân đi là nhanh chân nên bảo chi em cũng chảy hôi xoan. Nghe từng nhịp trống quân nào dài tứ thân em đào tươi thắm, khen nơi này theo vô tình bằng trống thơ mây mấy ông ai nên bố. Tiếng đàn bầu thanh thoát bóng từ cửa phố bay ra cánh đầu. Trăng sáng